Giao tranh ở Ukraine sắp bước sang tháng 16, pháo đài Bakhmut dường như vẫn chưa phân thắng bại. Kiev khẳng định Bakhmut vẫn là tâm điểm chiến đấu, còn Nga nói gì? Theo Anh, khả năng cao là Nga lập nhóm không quân tấn công tư nhuệ mới. Ukraine bắn hạ 4 tên lửa hành trình và 20 UAV Nga chỉ trong một đêm. Tình báo Anh tuyên bố Nga áp dụng chiến thuật tích hợp UAV trinh sát khi tấn công tên lửa Ukraine. Ở diễn biến khác, Thứ trưởng Ngoại giao Nga cáo buộc tuyên bố G7 bóp méo sự thật. Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ chỉ trích việc phe đối lập tố Nga can thiệp bầu cử. Mỹ, Papua New Guinea ký thỏa thuận quốc phòng. Một số tin tức không kém phần quan trọng. Nhiều người biểu tình diễu hành đến Cannes phản đối cải cách hưu trí ở Pháp. Hàn Quốc gửi phái đoàn đến châu Âu thúc đẩy quan hệ kinh tế mạnh mẽ hơn. Trung Quốc cấm các nhà khai thác cơ sở hạ tầng thông tin mua sản phẩm từ công ty chip Mỹ. Người dân Tunisia sản xuất nước hoa theo phương pháp truyền thống mỗi khi xuân về. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang quay trở lại với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, tình hình Bakhmut tiếp tục là tâm điểm tranh cãi giữa các bên. Theo Guardian, ngày 22 tháng 5, lực lượng vũ trang Ukraine tuyên bố giao tranh vẫn tiếp diễn ở Bakhmut. Dù Nga đã tuyên bố kiểm soát được pháo đài miền Đông vào cuối tuần qua, các quan chức Ukraine vẫn liên tục bác bỏ. Lực lượng vũ trang Ukraine thông báo ở Bakhmut, lực lượng đối phương tiếp tục các hành động tấn công, đồng thời cho biết quân đội Nga đã cố giành lại các vị trí ở phía nam khu định cư Ivanivske. Nga cũng đã thực hiện các cuộc không kích vào Bakhmut. Theo Guardian, hiện không thể xác minh các tuyên bố khác nhau về tình hình thành phố này. Về phía Nga, theo TASS, Ukraine đã tái triển khai lực lượng còn sót lại ở Bakhmut đến các hướng Kupiansk và Krasny Liman. Ông Andrei Maroko, một quan chức thân Nga tại Cộng hòa Nhân dân Lugan tự xưng, nói ngày 22 tháng 5 rằng mục tiêu chính của Kiev là củng cố đội hình vũ trang Ukraine ở các hướng này. Bộ Quốc phòng Nga ngày 21 tháng 5 thông báo nhóm chiến binh Wagner đã hoàn toàn kiểm soát Bakhmut. Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng gửi lời chúc mừng đến nhóm lính đánh thuê và quân đội, đồng thời thông báo sẽ trao thưởng cho những người lính xuất sắc. Giữa lúc ấy, theo tình báo Anh, Nga có thể sắp tung ra đội quân mới. Sky News ngày 22 tháng 5 trích báo cáo của Bộ Quốc phòng Anh cho biết khả năng cao là Nga đang thành lập một nhóm máy bay tấn công mới hoạt động trên bầu trời Ukraine. Theo bộ này, nhóm tấn công có tên mật là Storm có thể sẽ bao gồm nhiều loại máy bay và đóng vai trò chính trong các nhiệm vụ tấn công mặt đất. Bộ Quốc phòng Anh nói thêm, truyền thông Nga còn lan truyền thông tin rằng Moscow kỳ vọng sẽ thu hút các phi công chuyên nghiệp bằng cách cung cấp ưu đãi trả lương cao. Cũng theo London, việc thành lập nhóm tấn công cho thấy Nga đánh giá các phi đội không quân chính quy kém hiệu quả trong các cuộc không kích vào chiến tuyến của Ukraine. Bộ Quốc phòng Anh nhận định đơn vị này có thể sẽ bao gồm ít nhất một phi đội máy bay ném bom chiến đấu Su-24 Fencer và Su-34 Fulbach cùng một phi đội trực thăng tấn công. Đêm ngày 21, rạng sáng ngày 22 tháng 5, lực lượng Nga đã tiến hành tấn công các cơ sở hạ tầng quân sự dân sự của Ukraine ở thành phố Dnipro, sử dụng 16 tên lửa các loại và triển khai 20 máy bay không người lái UAV Shark. Theo Ukrainska Pravda, lực lượng không quân Ukraine đã bắn hạ tất cả máy bay không người lái và 4 tên lửa hành trình. Lực lượng không quân Ukraine thông báo trên Telegram rằng Bộ Tư lệnh Không quân miền Đông và Nam đã phá hủy 4 tên lửa hành trình KH-101 và KH-555 và 20 UAV Shark trong các cuộc tấn công đêm ngày 21 và rạng sáng ngày 22 tháng 5. Tổng cộng Nga đã phóng 16 tên lửa các loại và 20 UAV Shark trong các cuộc tấn công. Cụ thể, Nga đã phóng 4 tên lửa hành trình đất đối không KH-101, KH-555 từ máy bay ném bom Tu-95MS trên biển Caspi, 5 tên lửa hành trình KH-22 từ máy bay ném bom tầm xa Tu-22M3 trên biển Azov và vùng Kursk của Nga, 2 tên lửa đạn đạo Iskander-M từ bán đảo Crimea, 5 tên lửa phòng không dẫn đường S-300 từ lãnh thổ do Nga kiểm soát ở Zaporizhia. Trước đó có thông tin cho rằng cuộc không kích của Nga vào Dnipropetrovsk trong đêm ngày 21, rạng sáng ngày 22, lực lượng phòng không Ukraine đã bắn hạ 15 UAV và 4 tên lửa hành trình. Theo Pravda, các cuộc tấn công đã khiến nhiều tòa nhà chung cư, tòa nhà công ty và ô tô bị hư hại, 8 người khác bị thương.
Thưa quý vị, theo Sputnik, trong những tuần gần đây, quân đội Nga đã tăng cường các cuộc không kích và tên lửa nhằm vào các mục tiêu sâu phía sau chiến tuyến ở Ukraine, nhắm vào quân đội, thiết giáp, kho đạn dược và hệ thống phòng không. Quân đội của Moscow đã sử dụng máy bay không người lái và tên lửa, bao gồm tên lửa siêu vượt âm KH-47M2 Kinja. Đáng chú ý là Nga cũng có thể bắt đầu triển khai UAV trinh sát thường xuyên hơn, theo đánh giá tình báo của Bộ Quốc phòng Anh. Theo Sputnik, Bộ Quốc phòng Anh nhận định, Nga đã thành công tiến hành các cuộc tấn công bằng tên lửa tầm xa vào lãnh thổ của Ukraine, một phần là nhờ sự tích hợp của các máy bay không người lái UAV giám sát vào các chiến dịch quân sự. Chúng bao gồm các UAV Supercam do Nga sản xuất, tương đối rẻ và đủ tầm hoạt động để bay qua các mục tiêu của tên lửa hành trình. Bộ Quốc phòng Anh cho biết trong một bản cập nhật tình báo hôm 21 tháng 5, rất có thể Nga đã áp dụng chiến thuật này như nỗ lực để đánh giá thiệt hại kịp thời hơn, đồng thời cải thiện quá trình nhắm mục tiêu. Sputnik trích báo cáo của Bộ Quốc phòng Anh. Ngoại giao London còn cho biết quá trình nhắm mục tiêu chậm và không hiệu quả của lực lượng Nga trước đây là một điểm yếu lớn trong chiến dịch tại Ukraine. Supercam Ammanus System Group là nhà sản xuất UAV lớn của Nga, chuyên sản xuất UAV cho cả thị trường quân sự và dân sự. UAV Supercam có sải cánh từ 1 đến 4,5 mét, phạm vi bay từ 50 đến 450 km và thời gian hoạt động lên đến 7 giờ. Sky News dẫn lời một quan chức thân Nga ngày 22 tháng 5 thông báo nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia đã chuyển sang hoạt động bằng máy phát điện. Theo ông Vladimir Rogov, nhà máy bị ngắt hoàn toàn khỏi nguồn cung điện bên ngoài sau khi Ukraine ngắt kết nối dòng điện mà nước này kiểm soát. Trong khi đó, công ty hạt nhân mà nước Ukraine Energoatom trong ngày cũng thông báo nhà máy bị mất điện là do Nga pháo kích. Theo thông báo ngày 22 tháng 5, nhà máy cho biết đường dây cao thế 750 kV Dnepropetrovskaya ngừng hoạt động. Nhà máy bị mất nguồn điện bên ngoài, do đó phải sử dụng nguồn điện phụ từ các máy phát điện diesel. Trong khi đó, Anatoly Kotev, thư ký hội đồng thành phố Zaporizhzhia, ngày 22 tháng 5 thông báo mọi biện pháp đang được tiến hành để khôi phục điện cho thành phố. Được biết, Nga đã kiểm soát nhà máy hạt nhân trên trong những ngày đầu xung đột. Ngày 20 tháng 5, các nước G7 đã thông qua một tuyên bố trong hội nghị thượng đỉnh ở Hiroshima, bày tỏ cam kết xây dựng một thế giới không vũ khí hạt nhân. Tuy nhiên, TASS ngày 22 tháng 5 dẫn lời Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov nhận định tuyên bố chung của nhóm G7 về an ninh hạt nhân đã bóp méo sự thật. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov chỉ ra rằng Moscow đã xem xét tuyên bố chung của G7 về an ninh hạt nhân. Ông nói, ở một số vấn đề, các nước phương Tây đã làm sai lệch một số khía cạnh của tình hình thực tế. Ông nói thêm rằng, Nga sẽ nghiên cứu tuyên bố và đưa ra kết luận cần thiết. Theo TASS, trong tuyên bố chung, các nhà lãnh đạo G7 nói rằng sự suy giảm của kho vũ khí hạt nhân toàn cầu đạt được kể từ khi chiến tranh lạnh kết thúc phải tiếp tục và không thể đảo ngược. Các nước cũng chỉ trích Nga, đặc biệt lên án quyết định triển khai vũ khí hạt nhân ở Beirut, đồng thời lên án các tuyên bố về hạt nhân vô trách nhiệm của Nga. Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu đã chỉ trích lãnh đạo phe đối lập Kemal Kılıçdaroğlu vì đưa ra cáo buộc sai trái rằng Nga đã can thiệp vào đường đua bầu cử tổng thống ở nước này. Sputnik đưa tin hôm 22 tháng 5, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Cavusoglu chỉ ra, trước vòng bầu cử tổng thống thứ nhất, lãnh đạo phe đối lập Kılıçdaroğlu đã cáo buộc Nga can thiệp vào quá trình bầu cử nhưng không đưa ra bằng chứng hoặc chi tiết nào thuyết phục cho tuyên bố của mình. Trong khi đó, Điện Kremlin đã bác bỏ cáo buộc trên. Trong một cuộc phỏng vấn với kênh tin tức Haberturk, ông Cavusoglu nói, ông Kılıçdaroğlu đang đe dọa Nga, thật là sai trái khi làm suy yếu quan hệ với một quốc gia như vậy. Vị Bộ trưởng đã yêu cầu ông Kılıçdaroğlu, người đang đối đầu với Tổng thống Recep Tayyip Erdogan trong vòng bầu cử Tổng thống thứ hai vào ngày 28 tháng 5 tới, rằng ông ta có bất kỳ bằng chứng nào về sự can thiệp của Nga hay không. Ông ấy đáp lại rằng, đó là ấn tượng của tôi. Ông Cavusoglu nói rằng, lãnh đạo phe đối lập nên nghiêm túc và kiềm chế hơn, tránh đưa ra các cáo buộc vô căn cứ về quốc gia khác mà chỉ dựa trên cảm tính của mình. Nhà ngoại giao cũng khẳng định rằng việc Nga quyết định cho phép Thổ Nhĩ Kỳ hoãn trả tiền khí đốt cho đến năm 2024 không có bất kỳ liên quan nào đến cuộc bầu cử. Ankara đã đàm phán về việc hoãn thanh toán khí đốt với tất cả các nhà cung cấp sau khi giá nhiên liệu tăng cao ngất ngưởng vào năm ngoái. Tại Syria, ông Cavusoglu nói Thổ Nhĩ Kỳ đang đàm phán về việc hồi hương người tị nạn với chính phủ nước sở tại. Vì Ngoại trưởng ước tính
khoảng nửa triệu người Syria đã trở về quê hương sau thời gian tá túc ở Thổ Nhĩ Kỳ. Ở một diễn biến khác, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã ký kết một thỏa thuận hợp tác với quốc phòng Papua New Guinea vào hôm 22 tháng 5 với hy vọng mở rộng năng lực của quốc đảo Thái Bình Dương và tạo điều kiện thuận lợi hơn để quân đội Mỹ hỗ trợ đào tạo cho lực lượng của các nước, Reuters đưa tin cùng ngày. Ông Blinken đã có kế hoạch gặp 14 lãnh đạo các quốc đảo Thái Bình Dương. Trước đó, tại một hội nghị thượng đỉnh được tổ chức ở thủ đô của Papua New Guinea, Port Moresby, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã cam kết ủng hộ các quốc đảo này. Theo Reuters, Washington và các đồng minh đang tìm cách ngăn các quốc đảo Thái Bình Dương thắt chặt hợp tác an ninh với Trung Quốc, giữa lúc căng thẳng ở eo biển Đài Loan không ngừng tăng nhiệt. Lãnh đạo các quốc đảo Thái Bình Dương có lãnh thổ trải dài 40 triệu km vuông biển đã nói rằng mực nước biển tăng do biến đổi khí hậu là ưu tiên an ninh hàng đầu của họ. Trong cuộc gặp với Thủ tướng Papua New Guinea, James Marais, ông Blinken nói rằng Mỹ sẽ làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác với quốc đảo này. Đôi bên sẽ thảo luận về phát triển kinh tế, khủng hoảng khí hậu. Điều đặc biệt quan trọng là tiếp tục củng cố cam kết của Mỹ với Thái Bình Dương. Tại buổi lễ ký kết, Ngoại trưởng Hoa Kỳ nhấn mạnh kế hoạch hợp tác quốc phòng này được Mỹ và Papua Guinea soạn thảo với tư cách là các đối tác bình đẳng và có chủ quyền. Nó sẽ góp phần tăng cường năng lực quốc phòng để Papua New Guinea mở rộng các hoạt động viện trợ nhân đạo. Bên cạnh đó, tạo điều kiện thuận lợi để lực lượng Mỹ và Papua New Guinea huấn luyện cùng nhau. Thỏa thuận này là hoàn toàn minh bạch, ông Blinken khẳng định. Bên cạnh đó, phía Washington cho biết một thỏa thuận riêng biệt sẽ giúp tăng cường việc giám sát vùng đặc quyền kinh tế thuộc khu vực biển của Papua New Guinea thông qua các cuộc điều tra của lực lượng bờ biển Mỹ, đồng thời góp phần bảo vệ nền kinh tế của quốc đảo khỏi tình trạng đánh bắt cá trái phép. Ông Blinken cũng cho biết, quan hệ hợp tác kinh doanh song phương sẽ thúc đẩy Mỹ rót nguồn tiền hàng chục tỷ đô la Mỹ cho các khoản đầu tư mới vào Papua New Guinea. Ông James Marais nói rằng, thỏa thuận mới với Mỹ sẽ thúc đẩy an ninh kinh tế bằng cách đem lại cho lực lượng quốc phòng khả năng nắm bắt những diễn biến trong vùng biển của mình, điều mà Papua New Guinea chưa từng có được kể từ năm 1975. Theo ông, thỏa thuận quốc phòng mới cũng sẽ thúc đẩy gia tăng sự hiện diện của quân đội Mỹ trong thập kỷ tới. Liên quan đến tình hình Trung Đông, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết Hoa Kỳ đã phản đối việc Bộ trưởng An ninh Quốc gia Israel Itamar Ben-Gvir thăm núi đền, một địa điểm tôn giáo vô cùng nhạy cảm ở Jerusalem, Sputnik News hôm 22 tháng 5 đưa tin. Ông Itamar Ben-Gvir, người ủng hộ lập trường cứng rắn hơn trong vấn đề liên quan đến người Palestine, đã đến thăm núi đền, thánh địa tôn giáo ở thành cổ Jerusalem, Israel. Đây là chuyến thăm thứ hai của ông kể từ tháng 1 năm nay, tới địa điểm được xem là thánh đường của Do Thái giáo và Hồi giáo. Phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Mỹ Martin Miller hôm 21 tháng 5 bình luận, chúng tôi quan ngại chuyến thăm đầy khiêu khích đến núi đền ở Jerusalem, Haram al-Sharif và những luận điệu kích động vừa qua từ phía Israel. Không gian linh thiêng này không nên được dùng cho các mục đích chính trị. Chúng tôi kêu gọi tất cả các bên tôn trọng sự tôn nghiêm của nơi này. Chúng tôi tái khẳng định lập trường lâu dài của Mỹ trong việc ủng hộ nguyên trạng lịch sử tại các thánh địa của Jerusalem và nhấn mạnh vai trò của Jordan với tư cách là bên trông giữ các thánh địa Hồi giáo ở Jerusalem. Vị phát ngôn viên lưu ý thêm, Bộ Ngoại giao Mỹ cũng lưu ý rằng thực sự rắc rối khi chính phủ Israel cho phép công dân thiết lập sự hiện diện thường trực ở tiền đồn Hormuz thuộc phía Bắc bờ Tây. Lệnh này không phù hợp với cam kết bằng văn bản của cựu Thủ tướng Sharon với chính quyền Tổng thống Bush vào năm 2004 và cam kết của chính phủ Israel hiện tại với chính quyền Tổng thống Biden. Việc thúc đẩy các khu định cư của Israel ở bờ Tây là một trở ngại cho nỗ lực đạt được giải pháp hai nhà nước, ông Miller nói. Trước đó, vào ngày 21 tháng 5, Ả Rập Xê Út, Qatar và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE đã nối gót Ai Cập và Jordan lên án mạnh mẽ chuyến thăm của Bộ trưởng An ninh Quốc gia Israel Itamar Ben-Gvir tới núi đền. Israel và Palestine là các bên thù địch kể từ khi Israel thành lập vào năm 1948. Người Palestine tìm kiếm sự công nhận ngoại giao đối với nhà nước độc lập của họ trên lãnh thổ ở bờ Tây, bao gồm Đông Jerusalem, nơi đã bị Israel chiếm đóng một phần, và Dải Gaza. Chính phủ Israel đã từ chối công nhận Palestine là một thực thể chính trị và ngoại giao độc lập, đồng thời xây dựng các khu định cư tại các khu vực bị chiếm đóng, bất chấp sự phản đối của Liên Hợp Quốc. Bộ Y tế Palestine thông báo lực lượng an ninh Israel đã giết 3 người Palestine trong một cuộc đột kích ở bờ Tây vào đầu ngày 22 tháng 5. Hiện quân đội Israel chưa công bố ngay lập tức thông tin chi tiết.
Đài phát thanh quân đội cho biết hàng trăm binh sĩ đã tham gia cuộc đột kích trước bình minh và 3 người thiệt mạng là các tay súng Palestine. Theo Reuters, Palestine hiện đang khảo sát thiệt hại sau vụ đột kích. Hiện không có nhóm vũ trang nào đứng ra nhận trách nhiệm cho những người thiệt mạng tại trại tị nạn Balata ở thành phố Nablus, nằm ở phía bắc bờ Tây. Tiếp tục chương trình là một số tin tức kinh tế xã hội đáng quan tâm. Ngày 21 tháng 5, nhiều người biểu tình từ các liên đoàn lao động đã diễu hành đến thành phố Cannes nhằm phản đối cải cách luật hưu trí của chính phủ Pháp. Sĩ quan cảnh sát đã chặn các con đường dẫn đến trung tâm thành phố khi chính quyền cấm các cuộc biểu tình diễn ra gần liên hoan phim Cannes. Pháp đã chứng kiến làn sóng biểu tình và đình công trong nhiều tháng qua, chủ yếu là vì luật cải cách hưu trí của Tổng thống Emmanuel Macron. Nhà lãnh đạo đã thông qua luật này vào tháng trước, sử dụng các quyền hiến pháp để tránh sự phản đối trong Quốc hội. Trong văn bản thông qua cuối cùng, dự luật cải cách hưu trí nâng độ tuổi về hưu từ 62 lên 64 vào năm 2030, kéo dài thời gian làm việc lên 43 năm. Các cuộc biểu tình được tổ chức bởi các thành viên hiệp hội CGT, Solides, FSU và UNSA. Các thành viên đã kêu gọi một cuộc biểu tình khác đến Pallierde Festival trong tương lai. Thưa quý vị, một nhóm các chuyên gia Hàn Quốc đã bắt đầu những hoạt động kiểm tra chính thức về kế hoạch xả nước phóng xạ từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima, trong bối cảnh xuất hiện những lo ngại kéo dài đối với sự an toàn của nguồn nước. Hãng thông tấn Yonhap cho hay phái đoàn Hàn Quốc dự kiến sẽ tổ chức một cuộc họp vào cuối ngày 22 tháng 5 với các quan chức Nhật Bản, gồm có Công ty Điện lực Tokyo, Bộ Công nghiệp Nhật Bản và Cơ quan Quản lý Hạt nhân NRA. Sau đó, 21 thành viên do Chủ tịch Ủy ban An ninh và An toàn hạt nhân John Guk-hee đứng đầu sẽ tiến hành kiểm tra tại chỗ nhà máy hạt nhân trong 2 ngày, 23 và 24 tháng 5. Theo kế hoạch, phái đoàn sẽ có các cuộc thảo luận chuyên sâu dựa trên kết quả khảo sát trước khi về nước trong ngày 25 tháng 5. Trong chuyến thăm lần này, phái đoàn Hàn Quốc sẽ kiểm tra hệ thống lọc tùy chỉnh của nhà máy, được gọi là ALPS, và đánh giá xem nước được xử lý có đủ an toàn để thải ra biển hay không. Theo hãng thông tấn Yonhap, đây là đợt thị sát độc lập đầu tiên của các chuyên gia Hàn Quốc đến Nhật Bản, trong bối cảnh quan hệ hai nước dần thoát khỏi tình trạng đóng băng bởi những tranh chấp trong lịch sử. Được biết, vào tháng 3 năm 2011, một trận động đất lớn và sóng thần tại Nhật Bản đã làm hỏng hệ thống làm mát của nhà máy Fukushima, dẫn đến việc giải phóng một lượng lớn phóng xạ. Nhà máy hiện đang lưu trữ hơn 1,3 triệu tấn nước được xử lý bởi hệ thống lọc tùy chỉnh ALPS. Việc xả nước dự kiến sẽ bắt đầu vào mùa hè này và sẽ mất nhiều thập kỷ để hoàn thành, điều mà các quan chức Nhật Bản coi là một bước không thể tránh khỏi sau khi ngừng hoạt động nhà máy. Cũng nói về Hàn Quốc, Yonhap ngày 22 tháng 5 đưa tin Seoul trong tuần này sẽ gửi một phái đoàn đến các nước Estonia, Litva và Phần Lan nhằm tìm cách thúc đẩy hợp tác trong thương mại và các lĩnh vực khác như sản xuất pin, năng lượng sinh học và hạt nhân. Theo Bộ Thương mại, Công nghiệp và Năng lượng Hàn Quốc, phái đoàn dự kiến đến Estonia vào ngày 22 tháng 5 và tổ chức các cuộc đàm phán với các quan chức nhằm củng cố mối quan hệ công nghiệp và thương mại song phương. Phái đoàn cũng tiến hành hội nghị bàn tròn với các công ty lớn và ký một biên bản ghi nhớ với chính phủ Estonia nhằm thúc đẩy đầu tư song phương. Vào ngày 23 tháng 5, phái đoàn sẽ có mặt tại Litva và tổ chức các cuộc đối thoại với nhiều quan chức chính phủ cấp cao, bao gồm Thứ trưởng Bộ Kinh tế Karolis Rematis, nhằm tìm kiếm cách tăng cường quan hệ kinh tế song phương trong nhiều lĩnh vực như thương mại, chuỗi cung ứng và phát triển công nghệ. Khi đến Phần Lan, Hàn Quốc sẽ tổ chức lễ khai trương văn phòng đánh giá pin xe điện cho thị trường châu Âu và được kỳ vọng sẽ hỗ trợ các nhà sản xuất ô tô và công ty Hàn Quốc ở thị trường này. Bên cạnh đó, hội nghị bàn tròn cũng sẽ diễn ra ở Phần Lan. Các công ty hai nước sẽ có cơ hội để thảo luận về cơ hội kinh doanh trong lĩnh vực sinh học, pin và nhiều ngành khác. Theo đài CCTV, các nhà quan sát từ khắp nơi trên thế giới đánh giá cao Hội nghị Thượng đỉnh Trung Quốc-Trung Á, cho rằng sự kiện giúp xây dựng cộng đồng các nước gần gũi hơn với tầm nhìn chung về tương lai, đồng thời thúc đẩy hòa bình và ổn định khu vực và toàn cầu. Hội nghị Thượng đỉnh Trung Quốc-Trung Á lần đầu tiên đã diễn ra thành công tại thành phố Tây An vào tuần trước. Đây là cuộc gặp đầu tiên giữa Trung Quốc với các nước Trung Á như Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan và Uzbekistan sau nhiều năm thiết lập quan hệ ngoại giao. Giới chuyên gia nhận định,
Thượng đỉnh sẽ tiếp tục củng cố mối quan hệ hợp tác giữa các nước dưới sáng kiến vành đai và con đường, cũng như tạo thêm động lực cho sự phát triển và thịnh vượng kinh tế toàn cầu. Có một khái niệm thú vị về việc mời các nước Trung Á tham gia con đường tơ lụa văn hóa. Điều này cho thấy Trung Quốc đang xây dựng cầu đối với các nước, xây dựng tình bằng hữu, và đó là một nhánh ô liu tuyệt vời để chia ra cho các nước trên thế giới. Tôi còn chú ý rằng Chủ tịch Tập Cận Bình ủng hộ các hành lang giao thông trên biển Caspi, và Bắc Kinh cũng đang hợp tác với các nước Trung Á trong những dự án năng lượng. Đó là tin tốt dành cho khu vực. Một doanh nhân người Canada tên Chris Pereira nói với CCTV. Một số chuyên gia còn chỉ ra, thông qua việc thực hiện một loạt sáng kiến do Chủ tịch Tập Cận Bình đề xuất, việc xây dựng cộng đồng Trung Quốc-Trung Á vì tương lai chung sẽ có tác động tích cực trong việc thúc đẩy một cộng đồng chung tương lai cho con người và một loại mới của quan hệ quốc tế. Theo Ukoko, Chủ tịch Tập đoàn Truyền thông Yangon, các đề xuất như sáng kiến phát triển toàn cầu, sáng kiến an ninh toàn cầu và sáng kiến văn minh toàn cầu mang tính xây dựng và chỉ ra hướng phát triển. Trong khi đó, Sébastien Perimoni, nhà nghiên cứu tại Viện Schiller Pháp, còn nói rằng các sáng kiến và việc thiết lập quan hệ đối tác cấp cao giữa Trung Quốc và các nước Trung Á cho thấy mong muốn tìm kiếm sự phát triển chung. Trong những ngày qua, Trung Quốc và Trung Á là một ví dụ về những gì có thể đạt được thông qua hợp tác giữa các nước láng giềng và giữa các nước trên thế giới. Lý thuyết kinh tế cho biết, thông qua thương mại, hợp tác, đầu tư, chúng ta có thể đưa ra các kịch bản đôi bên cùng có lợi, trong đó có thể đạt được lợi ích chung cho các quốc gia, và đó thực sự là thế giới mà chúng ta muốn thấy. Kenneth Kramer, một thành viên của Hội đồng Tư vấn Kinh tế Tổng thống của Nam Phi cho biết. NHK ngày 22 tháng 5 cho hay Trung Quốc đã cấm hãng chip Mỹ Micron Technology. Động thái được coi là một biện pháp đối phó với hành động kiểm soát của Mỹ đối với hoạt động xuất khẩu liên quan đến chất bán dẫn sang quốc gia châu Á. Cơ quan quản lý không gian mạng Trung Quốc đã công bố yêu cầu trên vào ngày 21 tháng 5, viện lý do rủi ro an ninh mạng nghiêm trọng trong các tác phẩm của Micron. Cơ quan quản lý Trung Quốc thông báo các sản phẩm của Micron gây ra rủi ro bảo mật cho chuỗi cung ứng cơ sở hạ tầng thông tin quan trọng của Trung Quốc, ảnh hưởng đến an ninh quốc gia. Do đó, các nhà khai thác cơ sở hạ tầng thông tin quan trọng Trung Quốc không được mua mọi sản phẩm từ công ty chip Mỹ. Khoảng 3,3 tỷ đô la các sản phẩm của Micron đã được bán ở Trung Quốc vào năm ngoái, chiếm 10% tổng doanh thu của công ty. Thưa quý vị, Reuters ngày 22 tháng 5 cho hay, Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc vừa thông báo sẽ giữ nguyên lãi suất cho vay tiêu chuẩn do đồng nhân dân tệ suy yếu và mức chênh lệch lãi suất ngày càng lớn so với Mỹ. Cụ thể, lãi suất cho vay cơ bản kỳ hạn 1 năm giữ nguyên mức 3,65% và lãi suất kỳ hạn 5 năm ở mức 4,3%. Trước đó, dữ liệu một tháng qua cho thấy kinh tế Trung Quốc đang mất đà hồi phục, làm dấy lên đồn đoán Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc PBOC sẽ điều hành chính sách tiền tệ theo hướng nới lỏng hơn. Tuy nhiên, theo các chuyên gia phân tích, việc nới lỏng chính sách tiền tệ và hạ lãi suất có thể dẫn đến nhà đầu tư nước ngoài rút vốn, khiến cho nhân dân tệ vượt giá hơn nữa. Do đó, PBOC có thể sẽ giảm tỷ lệ dự trữ bắt buộc của các ngân hàng thương mại trước khi có động thái tiếp theo. Các nhà kinh tế tại Goldman Sachs cho biết, bất chấp sự yếu kém trong tháng 4, mục tiêu tăng trưởng GDP 5% vẫn nằm trong tầm tay và các vấn đề về rủi ro tài sản tài chính và tỷ lệ thất nghiệp của thanh niên đòi hỏi những phương án giải quyết khác. Sau đó trong năm nay, các biện pháp tượng trưng như cắt giảm tỷ lệ dự trữ bắt buộc có nhiều khả năng xảy ra hơn động thái hạ lãi suất khi chênh lệch lãi suất giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc vốn đã khá cao và đồng nhân dân tệ đang gặp áp lực mất giá. Được biết, chênh lệch lợi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 10 năm của Trung Quốc và Mỹ đang dao động với biên độ rộng nhất trong 2 tháng. Trong khi đó, tỷ giá đồng nhân dân tệ của Trung Quốc so với đô la đã giảm gần 5% so với mức đỉnh vào đầu tháng 1 năm nay. Theo phân tích kỹ thuật, mức hỗ trợ tâm lý 1 đô la đổi được 7 nhân dân tệ đã bị xuyên thủng và cặp tỷ giá này vừa chạm mức thấp nhất trong 5 tháng qua. Tại Hy Lạp, nền kinh tế đang mở rộng và dự kiến sẽ vượt mức tăng trưởng trung bình của EU trong năm nay và năm tới. Mặc dù lạm phát đã giảm trong tháng 4 do giá năng lượng sụt giảm nhanh, nhưng chi phí lương thực vẫn tiếp tục tăng. Ở Athens, thủ đô của Hy Lạp, anh Vasilis Tsiaprakis thường đến khu chợ địa phương để mua sắm một tuần. Nhưng giờ đây anh chỉ mua những gì cần thiết đủ cho một ngày. Tôi viết những gì cần mua vào một mảnh giấy. Trước đây tôi chưa từng làm điều này bao giờ. Giờ tôi thường dành thời gian để đi loanh quanh với hy vọng giá cả giảm để tôi có thể mua sắm nhiều hơn. Anh nói với đài CCTV Trung Quốc.
Nền kinh tế Hy Lạp đang mở rộng và dự kiến sẽ vượt mức tăng trưởng trung bình của EU trong năm nay và năm tới. Nhờ vào ngành du lịch phục hồi nhanh chóng, tuy nhiên nhiều thứ vẫn còn khá khó khăn. Cách đây không lâu, với 50 euro, bạn có thể mua rất nhiều thứ, nhưng giờ đây số tiền này chỉ đủ cho 1 hoặc 2 giỏ thức ăn. Và chất lượng cũng khác rồi, chúng tôi không thể mua sắm những loại đồ ăn tốt, anh Sia Bragat chia sẻ. Theo cơ quan thống kê Hy Lạp, lạm phát hàng năm của nước này đã giảm xuống chỉ còn 3% trong tháng 4, giảm từ 10,2% một năm trước do chi phí năng lượng giảm. Tuy nhiên, giá lương thực trung bình đã tăng khoảng 11,4% trong tháng trước. Giá ngũ cốc, thịt và các sản phẩm từ sữa và dầu ăn đều tăng trên 10% trong giai đoạn này. Người Argentina đang phải chịu đựng một trong những tỷ lệ lạm phát cao nhất thế giới, với gần 40% người dân sống dưới mức nghèo khi tỷ lệ lạm phát vượt quá 100%. Lạm phát tăng vọt đang ảnh hưởng nặng nề nhất đến những người có thu nhập thấp. Tương lai kinh tế của đất nước này phần lớn gắn liền với việc thanh toán nợ cho Quỹ tiền tệ quốc tế IMF. Nhiều người phải lục thùng rác để tìm vật liệu có thể bán để tái chế, là một trong những ví dụ điển hình nhất về tình trạng nghèo đói ở Argentina, theo đài CCTV. Số liệu mới đây cho thấy, cứ 5 người Argentina thì có 2 người sống dưới mức nghèo. Ông Sergio Rosicruet, 68 tuổi, nói với đài CCTV rằng nhiều người đang sàng lọc rác để tìm các tông thủy tinh nhôm bán ve chai. Chúng tôi không nhận được bất kỳ sự giúp đỡ nào. Tôi phải thức dậy và làm việc nếu không muốn chết đói, ông nói. Ở trung tâm thành phố Buenos Aires, các bếp nấu súp tình nguyện với mong muốn đảm bảo mọi người ít nhất có thể ăn một bữa mỗi ngày. Nhân viên xã hội Dina Sanchez cho biết, ngày nay chúng tôi có một Argentina đau thương. Argentina hiện có rất nhiều người nghèo đói, bần cùng. Tình trạng lạm phát tràn lan đang trở nên tồi tệ hơn. Các chương trình xã hội của chính phủ đang cung cấp hỗ trợ cho nhiều người, ngăn cản bất ổn xã hội tái diễn ở quy mô tương tự như trong cuộc khủng hoảng kinh tế vào năm 2001 của Argentina. Nhưng với nền kinh tế được dự đoán sẽ rơi vào suy thoái trong năm nay, các chuyên gia cho rằng tác động nói chung sẽ còn tăng lên, CCTV đưa tin. Hãng tin Reuters ghi nhận Argentina đang vật lộn với tỷ lệ lạm phát cao hàng đầu thế giới và tồi tệ nhất quốc gia Nam Mỹ này kể từ năm 1991. Mọi người sợ rằng bóng ma của siêu lạm phát và cuộc khủng hoảng kinh tế toàn diện đang chuyển tới. Thưa quý vị, mỗi khi xuân về, người dân Tunisia lại háo hức chờ đợi những bông hoa nở rộ. Khi ấy, từ những sản phẩm trong sân vườn, họ sẽ tạo ra những chai nước hoa thơm ngát bằng phương pháp truyền thống. Reuters cho hay từ tháng 3, tháng 4 và tháng 5, bà Dioja Ben Salem, một công dân Tunisia 63 tuổi, đã bắt đầu một ngày bằng cách hái hoa hồng, hoa cam, hoa nhài và các loại hoa khác, rồi bỏ vào một chiếc nồi đồng chứa đầy nước. Chiếc nồi này được đậy bằng một chiếc nắp có đường dẫn hơi nước để chiết xuất những giọt nước thơm. Sau đó tinh chất sẽ được làm lạnh và đổ vào chai để thu sản phẩm cuối cùng. Bà Ben Salem cho biết đã học được cách làm nước hoa từ mẹ và bà của mình, theo một phương pháp được truyền qua nhiều thế hệ trong gia đình. Đến thế hệ của mình, bà cũng truyền kiến thức lại cho các con gái để bảo tồn phương pháp truyền thống độc đáo này. Theo Reuters, các sản phẩm nước hoa của bà Ben Salem đang có nhu cầu cao tại địa phương. Bà cũng đã tham gia một số triển lãm dành riêng cho các ngành công nghiệp truyền thống ở nhiều tỉnh khác nhau, chẳng hạn như ở thủ đô Tunis, Naples và Zaguan. Bà tin rằng phương pháp trưng cất truyền thống mặc dù tốn nhiều thời gian và công sức hơn, nhưng sẽ tạo ra được những loại nước hoa có chất lượng cao hơn. Được biết, nước hoa hồng là một sản phẩm có giá trị của Tunisia, được sử dụng rộng rãi trong nấu ăn, mỹ phẩm và được sử dụng như một loại thuốc hỗ trợ để giảm bớt cơn đau. Chủ tịch Liên đoàn bóng đá quốc tế FIFA, ông Gianni Infantino, ngày 21 tháng 5 tuyên bố FIFA sẽ tiếp tục hợp tác với Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại kỳ họp Đại hội đồng Y tế Thế giới lần thứ 76 diễn ra ở Thụy Sĩ. FIFA và WHO đã ký một bản ghi nhớ vào năm 2019, trong đó các bên đồng ý hợp tác trong lĩnh vực sức khỏe cộng đồng. Chưa đầy một năm trước khi đại dịch COVID-19 bùng phát, chúng tôi đã có vinh dự được ký một biên bản ghi nhớ với WHO vào năm 2019. Hôm nay chúng tôi gia hạn thêm 4 năm nữa, Chủ tịch FIFA nói với các đại diện từ 194 quốc gia tại hội nghị ở Geneva. Ông Infantino cũng gửi lời cảm ơn đến các nhân viên y tế và nhấn mạnh tầm quan trọng của bóng đá đối với sức khỏe cộng đồng, theo Reuters. Thưa quý vị, trong nỗ lực giảm bớt sự phụ thuộc vào năng lượng hóa thạch, Trung Quốc vừa vận hành hệ thống năng lượng gió ngoài khơi đầu tiên để cung cấp điện cho hoạt động sản xuất của các mỏ dầu. Kênh CCTV ngày 21 tháng 5 cho hay,
giàn khoan do Tập đoàn Dầu khí Ngoài khơi Quốc gia Trung Quốc xây dựng có tên gọi là CNOOC Guilin, được lắp đặt tại một mỏ dầu ngoài khơi cách thành phố Văn Xương của tỉnh Hải Nam 136 km. Khu vực này thường xuyên có gió và sóng mạnh, một thách thức đáng kể đối với việc thiết lập hệ thống năng lượng gió. Mặc dù vậy, sau quá trình thi công, hệ thống năng lượng gió giờ đây có thể giúp tiết kiệm gần 10 triệu mét khối khí đốt tự nhiên mỗi năm, với công suất phát điện 22 triệu kW một giờ. Với công suất lắp đặt 7,25 MW, hệ thống được kết nối với lưới điện của nhóm mỏ dầu Văn Xương thông qua các ngầm động dài 5 km và tất cả điện do tua bin tạo ra sẽ được sử dụng cho hoạt động sản xuất dầu và khí đốt. Tang Xin-gu, giám đốc một mỏ dầu chi nhánh cho biết, để đảm bảo hệ thống điện ổn định, 4 nhà máy điện nhiên liệu hóa thạch đã được tích hợp với giàn khoan CNOOC Guilin và vận hành song song với hệ thống năng lượng gió. Được biết, hệ thống điện là huyết mạch đối với giàn khoan ngoài khơi. Hiện tại, tất cả các mỏ dầu trên biển của cả Trung Quốc và nước ngoài đều phụ thuộc vào năng lượng hóa thạch. Hệ thống năng lượng gió của CNOOC Guilin đánh dấu nỗ lực đáng kể của Bắc Kinh trong việc xây dựng một lưới điện ít thải khí carbon hơn và thân thiện với môi trường. Một nhóm do công ty vũ trụ Blue Origin của tỷ phú Jeff Bezos dẫn đầu đã giành được hợp đồng đáng thèm muốn của NASA để chế tạo tàu vũ trụ đưa các phi hành gia đến và đi từ mặt trăng. Thông tin được người đứng đầu NASA công bố hôm 19 tháng 5 sau cuộc đấu thầu cam go. Quyết định của NASA sẽ giúp cơ quan này chuẩn bị chuyến đi thứ 2 lên mặt trăng theo chương trình sứ mệnh Artemis. Trước đó, năm 2021, NASA trao cho tập đoàn SpaceX của tỷ phú Elon Musk 3 tỷ đô la để đưa các phi hành gia lên mặt trăng lần đầu tiên kể từ sau sứ mệnh Apollo cuối cùng năm 1972. Những nhiệm vụ ban đầu sử dụng hệ thống tàu Starship của SpaceX dự kiến sẽ diễn ra vào cuối thập kỷ này. Giám đốc về thăm dò thám hiểm của NASA, Jim Free, cho biết hợp đồng với Blue Origin trị giá khoảng 3,4 tỷ đô la. Blue Origin có kế hoạch chế tạo tàu đổ bộ Blue Moon cao 16 mét, hợp tác với các hãng Lockheed Martin, Boeing, công ty phần mềm tàu vũ trụ Draper và công ty chế tạo người máy Astrobotic. Cuộc đổ bộ của tàu Blue Moon lên mặt trăng dự kiến tiến hành vào năm 2029, sẽ đưa 2 phi hành gia lên bề mặt hành tinh này. Ông Bill Nelson, giám đốc NASA cho biết, sự hợp tác của chúng ta sẽ mở rộng thời kỳ hoàng kim của các chuyến bay vào vũ trụ. Ông nói thêm, việc có thêm một tàu đổ bộ lên mặt trăng trong sứ mệnh Artemis sẽ thúc đẩy cạnh tranh thương mại, từ đó giúp giảm chi phí cho NASA. Thông báo ngày 19 tháng 5 của NASA tại Washington là một kết quả được chờ đợi từ lâu đối với Blue Origin. Công ty đã không thành công trong việc cạnh tranh với hợp đồng trước đây. Năm 2021, họ đã thua SpaceX. Hợp đồng này mới là một sự khích lệ lớn cho tỷ phú Bezos, người kể từ khi thành lập Blue Origin vào năm 2000, đã đầu tư hàng tỷ đô la để cạnh tranh với gã khổng lồ SpaceX trong ngành du hành không gian. Một nhà máy sản xuất vật liệu xây dựng do robot vận hành mới đây đã được khai trương thử nghiệm tại thành phố Basra của Iraq nhằm sản xuất các sản phẩm chất lượng cao cho tiêu dùng trong nước và xuất khẩu. Theo chủ sở hữu, nhà máy này sử dụng robot thế hệ thứ 5, dự kiến sẽ sản xuất khoảng 16 loại hóa chất kết dính với công suất sản xuất hàng năm là khoảng 400.000 tấn. Bằng cách sử dụng những con robot này, giám đốc nhà máy hy vọng chúng sẽ tiết kiệm thời gian và hạn chế sai sót trong sản xuất. Giám đốc nhà máy, ông Mohammed Al-Busawi, cho biết công việc của robot là trộn nguyên liệu và thêm hóa chất vào một số khâu nhất định trong quá trình sản xuất. Đây là các khâu không thể bị mắc lỗi. Ông nói thêm, robot được vận hành dựa trên việc cài đặt một cách chính xác. Nhà máy nằm gần biên giới Iraq, Kuwait, cũng như gần cảng Uka, vừa đáp ứng nhu cầu địa phương, vừa xuất khẩu sang các nước láng giềng. Và những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.